Kính chào quý khách. Kính thưa quý khách, bãi biển Đà Nẵng được du khách được ta đánh giá là bãi biển an toàn sạch đẹp. Vì vậy, khi đến với bãi biển Đà Nẵng thì có tâm lý an tâm thoải mái. Rất nhiều du khách để lại tư trang như túi xách, điện thoại, ví tiền trên bãi biển mà không có người trông giữ quan sát. Thời gian gần đây xuất hiện nhiều kẻ xấu thường xuyên di chuyển trên bãi biển, quan sát lợi dụng sơ hở của du khách để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản. Vì vậy, ban quản lý khuyến cáo người dân và du khách cẩn trọng trong việc bảo vệ, giữ gìn tài sản khi tham quan du lịch tại bãi biển Đà Nẵng. Đối với quý khách đi xe máy, hãy đưa xe máy vào phần đường trong kiểm tra, không để tài sản trong không gian. Khi vui chơi thư giãn là bắt buộc, ban quản lý khuyến cáo không được kinh doanh vật dụng có giá trị tại các quầy bán đồ, trong các căn nhà tăng thương mại hoặc thủ đồ tại các nhà hàng giải khát của bãi biển. Nếu không sử dụng dịch vụ trong mức đồ, người dân phải đảm bảo an toàn có được trong đó Thôi đi đó, đi đó. Yeah, we parked right here on the side. I think it's on public. and private. Thank you very much. Ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng xin kính chào quý khách. Kính thưa quý khách, hiện nay quy định tại các bãi biển du lịch của thành phố Đà Nẵng không cho phép dắt vật nuôi đi dạo trên bãi biển, đặc biệt nghiêm cấm đưa vật nuôi xuống tắm biển tại các bãi biển du lịch. Tuy nhiên, vẫn còn một bộ phận người dân và du khách chưa tuân thủ quy định này, gây phản cảm và bất an cho du khách. Ban quản lý đề nghị người dân và du khách nghiêm túc thực hiện đúng nội dung quy định. Quý khách khi phát hiện các trường hợp nói trên, xin vui lòng phản ánh về ban quản lý qua số điện thoại đường dây nóng 02362 218 878 hoặc thông tin đến nhân viên đội quản lý trật tự du lịch đang làm nhiệm vụ tại bãi biển. Xin cảm ơn. No pet walking allowed at park and beaches. Greetings from the management board of Chota Peninsula and your local officials. Ladies and gentlemen, currently
Your question is not allowed at top service. Bánh bao đây, bánh bao nóng hổi ngon ngon đây, bánh bao đặc biệt, bánh bao đây. Không để lại chai nhựa, lon nước, túi ni lông cũng như các loại rác khác trong khi sử dụng. Chung cư này bỏ vào không cách đã bị án tính và bãi biển. Khi hãy để lại những dấu chân trên các biển và chỉ mang đi những bức ảnh, những kỷ niệm đẹp. Xin vui lòng đừng để lại rác. Hãy cùng chúng tôi gìn giữ màu xanh của biển, để mỗi lần bạn quay trở thư giãn, trải nghiệm đáng nhớ tại phố biển Đà Nẵng. Xin cảm ơn.
xem mọi Tôi sao là quấn bao bao sao? Bao thì quấn bao. Bánh bao đây.